Không có hồn sư phế vật, chỉ có võ hồn phế vật. Khởi đầu thức tỉnh võ hồn vãi chưởng lại là thất sát kiếm. Chỉ đứng sau khí võ hồn Hạo Thiên Chùy. Thế mà lại không chỉ có một. Võ hồn thứ hai lại là Cổ Long. Xem ra kiếm cốt đấu la kiếp này đều đầu thai vào người ta rồi. Vậy ta nhất định phải mang theo ý chí của họ đi tới đỉnh cao đại lục. Tiên thiên hồn lực không ngoài dự đoán cũng là 100 kiếm cốt đấu la sinh tồn. Ai cũng biết, sức tấn công của thất sát kiếm cực kỳ mạnh. Vãi chưởng không đến mức 3 kiếm một con hồn thú ngàn năm chứ. Còn nói gì nữa, trực tiếp hấp thu thôi. Lầu 2 nên cống hiến vận đào hoa của bạn rồi, vãi chưởng vậy mà lại thất bại rồi. Kiếp này ta muốn tự xây dựng tông môn, thành tựu đệ nhất tông môn đại lục. Lập chí chinh phục tất cả tông môn trên đại lục. Ánh mắt không tệ, theo ta rồi thì nhất định sẽ cho người ăn sung mặc sướng. Phát hiện 2 con nhân diện ma chu ngàn năm rất thích hợp làm hồn hoàn đầu tiên của ta. Trực tiếp hạ gục, vãi chưởng vậy mà lại hấp thu thất bại. Không sao, bên cạnh còn một con. Không có hồn thú nào có thể sống quá 3 chiêu dưới kiếm của ta. Vãi chưởng cuối cùng cũng hấp thu thành công, không tệ, còn biết giúp ta hộ pháp. Sau khi có được hồn hoàn đầu tiên chúng ta có thể tích lũy kiếm ý rồi. Đệ nhất hồn kỵ kiếm ngâm, mỗi khi tích lũy một tầng kiếm ý, xung quanh chúng ta sẽ xuất hiện một thanh thất sát kiếm. Đệ nhất hồn kỵ kiếm ngâm, vãi chưởng một kỹ năng là one hit luôn, đây chính là uy lực của thất sát kiếm sao. Khi tấn công bình thường sẽ giải phóng kiếm ý để tăng sát thương. Mỗi lần huy kiếm sau đó đều sẽ có một tầng kiếm ý để giúp chúng ta tấn công. Hiệu ứng này của thực quá đẹp. Ăn một kích của ta đi. Quả nhiên giai đoạn đầu vẫn không thể tùy tiện trêu chọc hồn thú 10 vạn năm. Trực tiếp đi tới rừng Lạc Nhật. Nơi này thích hợp cho chúng ta phát triển giai đoạn đầu hơn. Hồn thú ngàn năm bây giờ hoàn toàn không phải là đối thủ của chúng ta. Chỉ cần một hồn kỹ là có thể tiêu diệt gọn. Ngay cả hồn thú vạn năm cũng một hồn kỹ là tiêu diệt, tỷ lệ hấp thu hồn hoàn vạn năm là 1. Thành công trực tiếp hấp thu rồi. Không ngoài dự đoán lại thất bại rồi. Trải qua 2 tiếng rưỡi hấp thu, vậy mà một cái cũng không thành công. Cái cuối cùng này ta nguyện dùng vận xui của tất cả các vị khán giả để đổi lấy. Hấp thu thành công, vãi chưởng đổi thành công rồi. Thành công có được đệ nhị hồn kỹ, cực hàn kiếm ý, quyết định lấy 2 người để thử tay. Vãi chưởng chém về phía trước, vài đạo kiếm khí toàn bộ bị tiêu diệt. Thành lập tông môn Yên Tông, lập chí chiêu mộ tất cả em trên đại lục vào tông môn. Vãi chưởng lại là băng hỏa lưỡng nghi nhãn. Không ngoài dự đoán cũng có rất nhiều tiên thảo. Hồn lực đạt đến cấp 30, chúng ta có thể tìm kiếm hồn thú để hấp thu hồn hoàn thứ 3 rồi. Chúng ta bây giờ vẫn còn khá yếu. Đối mặt với hồn thú chỉ có thể vừa đánh vừa chạy, tuy nhiên đánh cũng khá là nhanh. Cũng chỉ tốn 2 phút rưỡi. Hồn hoàn 5 vạn năm, tỷ lệ hấp thu chỉ có 5. Không ngoài dự đoán cũng hấp thu thất bại rồi. Hồn hoàn 2 vạn năm lại thất bại nữa rồi. Hồn hoàn Thiên Quân Kiến Hoàng 3 vạn năm mà cũng thất bại mẹ nó chứ. Cuối cùng cũng tìm được một con hồn thú vừa bước vào vạn năm. Cái này mà còn hấp thu thất bại nữa thì CGC sau trời võ hồn cái cuốc. Tỷ lệ hấp thu 12. Hấp thu thành công, ngay trên màn hình rơi ra một thanh phong hồn giả. Vãi chưởng vậy mà lại thành công thật rồi. Thành công có được đệ tam hồn kỵ kiếm ý cộng hưởng. Trực tiếp giải phóng đệ tam hồn kỹ, vậy mà lại là hồn kỹ loại phòng ngự. Tiếp theo không cần phải từ từ đánh quái lên cấp nữa. Lúc này tiên thảo giai đoạn đầu đã có chỗ dụng. Trực tiếp nâng cấp độ hồn lực lên cấp 38. Sau khi tiêu diệt nhân diện ma chu 10 vạn năm, cấp độ thuận lợi lên đến cấp 40. Còn nhận được hồn cốt. Hồn hoàn hoàng kim ngạc vạn năm trực tiếp hấp thu luôn. Chỉ có 7 tỷ lệ hấp thu. Hấp thu thành công thuận lợi, có được đệ tứ hồn kỹ. Trực tiếp giải phóng đệ tứ hồn kỹ kiếm ảnh trùng trì. Vẫy trưởng thất sát kiếm khổng lồ hóa từ trên trời giáng xuống. Sát thương cực kỳ đáng kể. Quay về chủ thế giới, bây giờ chúng ta phải thu thập một số nguyên liệu để xây dựng tông môn của chúng ta. Cúc gỗ, cúc đá, cúc sắt. Kim cương một viên là đủ rồi. Chế tạo thành công cốt lõi thế lực. Vậy nhất định phải xây dựng tông môn ở trên núi cao. Ta thấy phong thủy ở đây rất không tệ. Quyết định xây dựng đệ nhất tông môn đại lục tương lai ở đây. Tông môn tên là Em Tông. Lập chí thu nhận tất cả em trên đại lục vào cửa. Vẫy trưởng không ngờ thành lập xong trực tiếp tặng 2 tên tạp phụ. Từ nay về sau nơi này chính là đệ nhất tông môn đại lục Im Tông. Tiếp nhận truyền thừa của hải thần, thức tỉnh hải thần cửu khảo đỉnh cấp. Ta cảm nhận được sức mạnh vô cùng cường đại. Dựa vào thực lực của chúng ta hiện tại, hoàn toàn không sống nổi ở sâu trong tinh đấu đại xâm lâm. Chỉ với một hồn kỹ đã đánh chúng ta về chủ thế giới. May mà trước đó chúng ta còn tích trữ rất nhiều tiên thảo. Sau khi ăn hết, cấp độ của chúng ta cũng thành công lên đến cấp 50.
Bây giờ chúng ta có thể đến sâu trong tinh đấu đại xâm lâm tìm hồn thú. Con thái thản cự viên 10 vạn năm này rất thích hợp làm hồn hoàn thứ 5 của ta. Vậy thì quyết định là ngươi đi. Trực tiếp giải phóng hồn kỹ mạnh nhất hiện tại đệ tứ hồn kỹ. Trực tiếp đánh mất 14 lượng máu. Vô cùng dễ dàng đánh bại nó. Tỷ lệ hấp thu chỉ có 4. Trực tiếp hấp thu rồi, không ngoài dự đoán cũng hấp thu thất bại. Lại đánh bại một con hồn thú 8 vạn năm. Tỷ lệ hấp thu 7. Trực tiếp hấp thu rồi, vãi trưởng vậy mà hấp thu thành công. Trực tiếp giải phóng đệ ngũ hồn kỹ đoạn vọng gian giới. Vãi trưởng trong không gian xuất hiện nhiều kết giới. Giải phóng thất sát kiếm, có điều cảm giác sát thương hơi gãi ngứa. Thực lực của chúng ta bây giờ đủ để đến Hải Thần Đảo mở thân khảo. Đối thoại với Hải Mã Đấu La để tiếp nhận đánh giá. Tiếp theo đón nhận Hải Thần cứu khảo của ta đi. Hải Thần đệ nhất khảo xuyên qua Hải Thần chi quang. Trong kết giới này vậy mà không thể dùng thất sát kiếm để bay. Không nói nhiều bắt đầu luôn. Vãi trưởng hồn lực đã bắt đầu trôi đi nhanh chóng. Tốc độ trôi đi này hình như không thể hỗ trợ chúng ta đi đến cuối cùng. Cuối cùng không ngoài dự đoán cũng thất bại rồi. Xem ra chúng ta vẫn phải sớm nâng cao thực lực của mình. Đến từ quán đi tới sát lục chi đô. Đánh bại những tên bạo đồ này là có thể có được tư cách vào sát lục chi đô. Vô cùng dễ dàng đã đánh bại tất cả. Bây giờ chúng ta có thể trực tiếp đi đến sát lục chi đô. Trước khi vào cổng lớn còn phải đánh bại khủng bố kỵ sĩ. Mặc dù chúng ta không dùng được kỹ năng, nhưng bản thân thất sát kiếm đã là vũ khí vô cùng mạnh mẽ. Cho nên đánh bại hắn cũng vô cùng dễ dàng. Thành công lấy được kỹ năng thái thản tạ tí cốt thái thản thương khung pháo. Chấp nhận cơn thịnh nộ đến từ thái thản, ăn một kích của ta đi. Thành công vào sát lục chi đô. Muốn có được sát thần lĩnh vực cần phải thắng liên tiếp 100 trận ở sát lục chi đô. Lợi dụng kỹ năng hồn cốt vô cùng dễ dàng đã đến trận thứ 90. Đánh xong trận này chỉ còn lại trận cuối cùng là hoàn thành liên thắng. Không nói nhiều trực tiếp khai chiến với người cuối cùng. Một kỹ năng hạ gục, thành công có được tư cách gặp mặt sát lục chi vương. Đối thoại với hắn khiêu chiến địa ngục lộ cuối cùng. Không ngoài dự đoán cũng dễ dàng vượt qua. Thành công có được sát thần lĩnh vực. Thực lực lại tăng lên một bước. Quay về tông môn, bây giờ sự phát triển của tông môn vẫn còn quá yếu. Xây dựng trạm tình báo tài nguyên để thu thập các loại tình báo trên đại lục. Sự phát triển của em tông dựa vào người đó, bản tông chủ rất kỳ vọng ở ngươi. Tiếp theo phải đến sâu trong tinh đấu đại xâm lâm để lên cấp trước đã. Vừa hay đến thử sát thần lĩnh vực của ta. Dưới sự tăng phúc của sát thần lĩnh vực sát thương cũng tăng lên gấp bội. Rất nhanh cấp độ đã đến cấp 59. Còn có được rất nhiều hồn cốt 10 vạn năm. Trực tiếp hấp thu toàn bộ. Bây giờ chúng ta tổng cộng có 6 kỹ năng hồn cốt. Đến xem hồn kỹ thái thản tạ tí cốt mạnh nhất thái thản thương khung pháo. Lại còn là 92 vạn năm, vãi trưởng cái hiệu ứng này. Thế này thì các hồn cốt khác phải làm sao? Vãi trưởng sát thương này hồn thú vạn năm đều bị one hit luôn. Vừa hay ở đây còn có một con hồn thú 10 vạn năm. Trực tiếp tiêu diệt hồn hoàn 20 vạn năm tỷ lệ hấp thu 5. Trực tiếp hấp thu rồi. Vãi trưởng vậy mà hấp thu thành công. Thành công đột phá thành hồn đế. Đến xem uy lực của đệ lục hồn kỹ. Đệ lục hồn kỹ thuấn ảnh truy hồn. Vãi trưởng cái này cũng quá ngầu rồi. Nhân vật trực tiếp theo thất sát kiếm dịch chuyển tức thời tấn công. Trong thời gian ngắn gây ra sát thương cực lớn. Ta nguyện gọi đó là hồn kỹ ngầu nhất. Hải thần cừu khảo đệ nhất khảo xuyên qua hải thần chi quang. Giai đoạn hiện tại chúng ta sở hữu toàn bộ hồn cốt 10 vạn năm cộng sát thần lĩnh vực. Mới bắt đầu vô cùng dễ dàng. Hồn lực tiêu hao rất chậm. Vãi trưởng giai đoạn thứ 2 áp lực đột nhiên bắt đầu tăng mạnh. Hồn lực tiêu hao cũng bắt đầu nhanh hơn. Giai đoạn thứ 3 cơ bản là không khác gì đi bộ nữa. Còn một đoạn đường rất dài hồn lực đã tiêu hao một nửa rồi. Áp lực của hải thần chi quang khiến chúng ta bây giờ khó mà bước đi. Dưới sự bao phủ của hải thần chi quang bất kỳ kỹ năng hồi phục hồn lực nào cũng không có tác dụng. Điều này cũng dẫn đến việc chúng ta chỉ có thể dựa vào sự hùng hậu của hồn lực để vượt qua hải thần chi quang. Vãi trưởng khoảng cách lên đỉnh chỉ còn thiếu 10 mấy bậc thang cuối cùng. Cả chân này chạy nhanh lên, sắp lên đỉnh được rồi. Vãi trưởng chỉ còn vài bậc cuối cùng, nhưng hồn lực cũng sắp tiêu hao cạn kiệt rồi. Vãi trưởng vậy mà thất bại rồi, chỉ thiếu 3 bậc cuối cùng. Sử dụng mảnh vỡ hồn miệng để nâng cao cấp độ. Rất nhanh đã nâng hồn lực lên đến cấp 70. Bây giờ liên tục vượt qua 3 cấp lại đến khiêu chiến hải thần chi quang. Ta không tin là còn có thể thất bại. 3 giai đoạn đầu vẫn rất dễ dàng. Đến bây giờ áp lực bắt đầu tăng gấp bội. Mỗi bước đi đều vô cùng khó khăn. May mà hồn lực vẫn còn không ít. Lại là khoảng cách giống hệt lần trước.
Lần này nhất định phải vượt qua. Hải thần chi quang dễ dàng vượt qua. Vừa hay cấp 70 đến sâu trong tinh đấu đại xâm lấn hấp thu hồn hoàn 63 vạn năm thuộc tính lôi rất thích hợp. Với thất sát kiếm của ta, chiêu cuối cùng trực tiếp hạ gục. Trực tiếp hấp thu rồi. Vãi trưởng vậy mà thất bại rồi. May mà bên cạnh còn một hồn hoàn 30 vạn năm. Hồn hoàn cự lực nghĩ hoàng tỷ lệ hấp thu 11. Vãi trưởng vậy mà hấp thu thành công rồi. Mở ra đệ thất hồn kỳ võ hồn chân thân. Thất sát kiếm hóa thân thành kiếm hồn vây quanh ta. Vô cùng đẹp trai. Triệu tập hồn đấu la và hồn thánh của em tông tới. Tùy tiện đến vài người chúng ta có thể đi khiêu chiến Thánh Long Tông xếp hạng 6 đại lục. Trực tiếp mở ra võ hồn chân thân. Chỉ một hồn kỹ đã tiêu diệt tất cả bọn chúng. Cuối cùng cũng vô cùng dễ dàng đã hạ gục tất cả bọn chúng. Trực tiếp chinh phục Thánh Long Tông. Nội dung hải thần đệ nhị khảo còn cần săn giết hồn thú. Vì nội dung quá dễ dàng nên trực tiếp bỏ qua. Vô cùng đơn giản đã hoàn thành đệ nhị khảo giao tiếp với đại cung phụng nhận phần thưởng. Vậy mà còn có một thần tứ hồn hoàn. Đem mảnh vỡ hồn miệng hấp thu hết. Chắc là có thể nâng cấp độ hồn lực lên cấp 80. Sau khi lên cấp 80 chúng ta có thể hấp thu thần tứ hồn hoàn rồi. Vậy mà còn có hiệu ứng, không biết hải thần sẽ thưởng cho ta hồn hoàn cấp độ gì. Nhìn cái dáng vẻ này chắc hẳn là một hồn hoàn 10 vạn năm đi. Giải phóng lại hồn hoàn. Không phải sao đây lại là một hồn hoàn vạn năm. Tên hải thần này lại dám lừa ta. Tức đến mức ta trực tiếp không thi nữa. Thôi đi nên thi thì vẫn phải thi. Về sau còn có thể nâng cấp hồn hoàn hải thần để tam khảo triều tịch luyện thể. Đối với cơ thể cấp 80 của chúng ta mà nói có thể nói là không hề có độ khó. Lần thứ 10 cũng vô cùng dễ dàng vượt qua rồi. Hải thần đệ tứ khảo cần phải đánh bại đàn tà ma hổ kình. Vừa hay có thể thử xem sát thương của hồn kỹ mới như thế nào. Mở ra võ hồn chân thân trực tiếp giải phóng đệ bát hồn kỹ. Vậy trưởng chiêu này lẽ nào chính là vạn kiếm quy tông trong truyền thuyết. Một cách tiêu diệt toàn bộ. Cái gì các ngươi nói chưa nhìn rõ, vậy thì lại lần nữa, chiêu này tấn công phạm 6 cực rộng. Ai có thể tránh được chiêu này, mở ra quyết đấu với hải mã đấu la. Không ngờ một hồn kỹ có thể tiêu diệt hồn thú vạn năm của ta. Lại chỉ đánh mất của hắn 16 vạn máu. Lại còn nói ta quá yếu. Không xứng đáng được hải thần quan tâm, vậy thì lại chiến một lần nữa, lần này ta sẽ không giữ lại nữa. Trực tiếp giải phóng đệ bát hồn kỹ vạn kiếm quy tông. Cuối cùng bồi thêm một chiêu, đệ nhất hồn kỹ trực tiếp hạ gục. Tiếp theo lại khiêu chiến hải mâu đấu la. Vị cầm trường mâu này chắc là hắn rồi. Không nói nhiều trực tiếp đánh. Vậy trưởng tại sao ta không mất một giọt máu nào? Nói ta thực lực yếu. Này người anh em nói ta thực lực yếu. Trước tiên đánh bại ta đã được không? Đã như vậy thì ta về tiếp tục phát triển tông môn một chút vậy. Xây dựng hồn giả tử quán có thể dùng để chiêu mộ hồn sư trên đại lục. Lại phái thành viên đi mở rộng bộ phận tình báo của tông môn. Cách săn giết hồn thú để lấy kinh nghiệm quá chậm. Có thể thông qua việc chinh phục tông môn để có được mảnh vỡ hồn miệng để nâng cấp. Vừa hay muốn thỉnh giáo thất sát kiếm của kiếm đấu la một chút. Tiến hành đến đợt tấn công thứ 7, kiếm đấu la cuối cùng cũng xuất hiện không phải chứ hắn ngay cả chiêu thức còn chưa đánh ra đã bị ta dùng một hồn ký tiêu diệt rồi. Cuối cùng cũng vô cùng dễ dàng hạ gục thất bảo lưu ly tông. Kiếm đấu la trực tiếp thuần phục dưới kiếm của ta. Đến tất cả mảnh vỡ hồn miệng ăn hết. Vậy mà vẫn chưa đạt đến cấp 90. Vậy thì không thể không khiêu chiến Lan Biện Bá Vương Long Tông một chút rồi. Vậy mà lại là tông môn thiên kiêu Ngọc Thiên Hằng. Đáng tiếc ngươi sinh ra ở thời đại không thuộc về ngươi. Cuối cùng cũng dễ dàng hạ gục Lan Biện Bá Vương Long Tông. Diên sát khi còn nóng tiếp tục khiêu chiến Thiên Đầu Đế Quốc. Vậy trưởng đây không phải là độc cô Bắc lão độc vật sao? Ngay cả kiếm đạo Trần Tâm cũng bại trong tay ta. Ngươi cũng đừng giãy giụa nữa. Ai đến cũng vô dụng, trực tiếp hạ gục Thiên Đầu Đế Quốc. Cấp độ hồn lực của chúng ta cũng thành công đến cấp 90. Vừa đến tinh đấu đại xâm lâm đã phát hiện một con hồn thú hơn 80 vạn năm. Vô cùng thích hợp làm hồn hoàn thứ 9 của ta. Thành công hấp thu đệ cửu hồn hoàn, đột phá thành phong hào đấu la. Trực tiếp giải phóng đệ cửu hồn kỹ Di Sơn Lấp Hải. Vậy trưởng đây là hấp thu tất cả thất sát kiếm trên toàn thế giới tới sao? Cuối cùng tụ tập trở thành một thanh thất sát kiếm khổng lồ. Từ trên trời giáng xuống, chiêu kiếm pháp từ trên trời giáng xuống này ngươi muốn học không? Ta dạy ngươi nhé. Hải thần đệ lục khảo khiêu chiến Ba Tắc Tây. Thực lực cấp 99 đối với chúng ta vậy mà không gây ra sát thương.
Không thể không nói thất sát kiếm vẫn là quá gãi ngứa. Một loạt kỹ năng xông ba tác tây vậy mà cũng chưa mất bao nhiêu máu. Gai ngứa 2 năm rưỡi cuối cùng cũng đánh bại được bà ta. Tiếp theo Hải Thần đệ thất khảo chính là rút lên Hải Thần tam xoa kích. Với thực lực cấp 93 của chúng ta, rút lên Hải Thần tam xoa kích vẫn là vô cùng dễ dàng. Hồn lực tiêu hao một nửa là rút lên được rồi. Không ngờ vậy mà còn có hoạt hình rút lên. Tiếp theo chính là Hải Thần đệ bát khảo. Cần phải dùng Hải Thần tam xoa kích đánh bại 10 con hồn thú vạn năm. Vừa hay còn có thể tiện thể hấp thu hồn hoàn cho võ hồn cổ long của chúng ta. Con thứ nhất, con thứ hai, con thứ ba, con thứ tư. Vừa hay đến phô diễn hồn kỹ một chút. Vẫy trưởng hồn kỹ này sát thương cao quá. Tốt hơn nhiều so với cái thất sát kiếm gãi ngứa của ta. Lại có được cái thứ năm. Cái thứ 6 giải phóng đệ lục hồn kỹ phá thiên cốt thích. Vẫy trưởng cái này cũng quá đẹp trai rồi. Hơn nữa sát thương cũng vô cùng cao. Hấp thu đệ thất hồn hoàn. Trực tiếp mở ra võ hồn chân thân. Vãi cả trưởng. Con cổ long này cũng quá lớn rồi. Ta cảm giác ta bây giờ mạnh đến đáng sợ. Dùng hình dạng cổ long giải phóng hồn kỹ. Hình như uy lực của tất cả hồn kỹ đều được phóng đại gấp mấy lần. Hấp thu đệ bát hồn hoàn. Chúng ta hiện tại đã có đủ thực lực để đi khiêu chiến Thâm Hải Ma Kình Vương. Đến sao huyệt của Thâm Hải Ma Kình Vương. Không phải chứ người anh em, sao ngươi lại thu mình trong vũng nước này? Mở ra võ hồn chân thân, Ma Kình Vương thậm chí còn không lớn bằng chúng ta, dễ dàng đã đánh bại được hắn rồi. Lại đem hồn hoàn của Ma Kình Vương hấp thu. Vừa hay đến xem uy lực của đệ cửu hồn kỹ. Vẫy trưởng cái khí thế này cũng quá cao rồi, trực tiếp triệu hồi cổ long ra. Cái sự ngầu lòi này thực sự là quá đủ rồi. Em thích cơ thể anh baby và có nhiều người đàn ông đã bán hết baby chỉ vừa bán hết và anh đoán rằng anh làm rối tung lên quá điên rồ baby nói rằng quá điên rồ baby. Sau khi đánh bại Thâm Hải Ma Kình Vương có thể đến tìm ba tác tây nhận thưởng rồi. Tiếp theo đối mặt chính là Hải Thần đệ cửu khảo. Vậy trưởng đây chính là chân thân của Hải Thần sao? Có thể thấy được của thực là nên về hưu rồi. Bài thi cuối cùng là phải khiêu chiến thất tình lục dục của chúng ta. Đánh bại tàn ảnh mà Hải Thần áo hóa ra là có thể vượt qua rồi. Tổng cộng có 13 cái đánh bại chúng đều là dễ như trở bàn tay. Sau khi hoàn thành tất cả thử thách chúng ta có thể thành công tiếp nhận truyền thừa của Hải Thần rồi. Bao đã bán em bé chỉ bán hết và tôi đoán rằng tôi làm tốt nhất, quá điên rồ, em bé nói nó quá điên rồ phai mờ. Không phải là tôi thông qua một số công chúa tôi ra ngoài tôi chết tôi cũng bề si sinh đôi không? Lấy nó trên sàn, lấy nó trên sàn, tôi có 16. Thành công tiếp nhận truyền thừa trở thành Hải Thần. Đem 5 thần kỹ của Hải Thần cùng nhau học luôn. Tiếp theo có thể đem 2 thế lực còn lại của đại lục xóa sổ rồi. Vậy thì bắt đầu từ Tinh La Đế quốc trước đi. Hải Thần đệ nhất kỹ năng thiên tải không du. Trực tiếp triệu hồi một pháp trận tiến hành tấn công. Cảm giác có chút khác so với trước đây. Chiêu cuối cùng dễ dàng hạ gục Tinh La Đế quốc. Tiếp theo quyết đấu với võ hồn điện mới là tiết mục quan trọng. Mấy tên tép siêu phía trước này thì không cần thả ra đâu nhỉ. Tất cả đều là chuyện của một chiêu. Hải Thần đệ nhị kỹ năng nhất khứ bất phản. Đem Hải Thần tam xoa kích khổng lồ hóa ném về phía trước. Hải Thần đệ tam kỹ năng Hải Thần chi quang. Chế tạo lĩnh vực thần chi thuộc về Hải Thần. Đồng thời gây sát thương cho kẻ địch ở trong lĩnh vực. Hải Thần đệ tứ kỹ năng Hải chi dương. Triệu hồi ra một con thủy long tấn công bốn phía. Kỹ năng cuối cùng trực tiếp hạ gục võ hồn điện. Đáng tiếc kỹ năng cuối cùng của ta còn chưa kịp dùng ra. Hải Thần đệ ngũ kỹ năng Hải Thần hoàng hôn.